Xin chào, chào mừng quay trở lại Lam Rim. Chúng tôi sẽ giải thích bức ảnh bí ẩn này khi chúng ta đi qua lớp học này và hãy đến phần tiếng Tây Tạng. Tên của lớp học này, nhân tiện của phần này được gọi là chúng ta không bao giờ biết mọi người là ai, và đây là phần tiếng Tây Tạng của Lam Rim, Digombana. Nếu các bạn tiếp tục sự thiền định này mà tôi đã yêu cầu các bạn trân trọng và không đánh mất truyền thống mà tôi đã nỗ lực rất nhiều để có được. Bắt đầu với mẹ của các bạn trong kiếp này và nghĩ về có bao nhiêu kiếp quá khứ bà đã là mẹ của các bạn. Lặp đi lặp lại. Tiếp theo, bây giờ chúng ta mở rộng ra và chúng ta có một bức ảnh về một vòng tròn nước đang lan rộng. Và bây giờ hãy suy nghĩ về việc mở rộng tầm nhìn, giống như những gợn sóng trong một cái ao khi các bạn thả một viên đá vào giữa, mở rộng nó đến cha của các bạn, mở rộng nó đến cha của các bạn trong kiếp này. Cha của tôi trong kiếp này đã từng là mẹ của tôi trong vô số kiếp, vì vậy hãy mở rộng nó đến cha của các bạn. Bắt đầu với mẹ của các bạn trong kiếp này. Hãy tưởng tượng rằng bà đã từng là mẹ của các bạn vô số lần. Sau đó khi các bạn đã sẵn sàng, hãy mở rộng nó đến cha của các bạn, Phalagom. Mở rộng sự thiền định đến cha của các bạn. Sau đó mở rộng nó đến những người thân khác, chú bác, cô dì, ông bà, bất cứ điều gì. Sau đó đi đến với những người mà các bạn không biết, những người các bạn chưa bao giờ gặp. Tôi không biết nữa. Tôi có một vài người hàng xóm trong khu phố của tôi mà tôi chưa bao giờ nói chuyện với họ. Tôi thích họ, ý tôi là chúng tôi đã mỉm cười với nhau, nhưng họ không phải là họ hàng. Họ chỉ là dạng người trung lập trong cuộc sống của tôi. Có nghĩa là các bạn đã giỏi về nó có nghĩa là kinh nghiệm đã tuôn chảy. Đó là một thành ngữ trong tiếng Tây Tạng. Điều đó có nghĩa là một khi các bạn giỏi làm việc thiền về mẹ và cha của các bạn, và sau đó là những người thân khác, và những người các bạn không biết nhiều về họ. Tiếp theo, bạn đã sẵn sàng cho Brad chưa tím? Kẻ thù. Kẻ thù, đúng. Sau đó, các bạn sẵn sàng cho kẻ thù của mình. Nó được gọi là Ari trong tiếng Phạn, Arihat, có nghĩa là người hủy diệt kẻ thù. Vì vậy, Ralemina tập trung vào những kẻ thù của các bạn, những người bạn không thích, và Maje Basam, hãy nghĩ về từ ma này không phải là tiêu cực, nó có nghĩa là họ đã phục vụ như là mẹ của các bạn. Majepa, họ đã là mẹ của các bạn. Hãy suy nghĩ về điều đó. Samje, cho đến khi Samje có nghĩa là sau điều đó, cho tới khi các bạn đạt đến điểm nơi các bạn có thể làm điều đó đối với tất cả chúng sinh. Ngài không đề cập đến các động vật và các con sâu bọ, nhưng đó là điều mà Samkhan có thể có nghĩa trong tiếng Tây Tạng thông thường. Điều đó được mở rộng cho phi nhân. Được rồi, vậy đây là ý tưởng của việc mở rộng sự thiền định. Onna, bây giờ một sự phản biện rất thú vị và nổi tiếng. Ngài đang cố gắng bán cho chúng ta một chiếc xe hơi. Ngài Babonka Rinpoche đang cố gắng bán cho chúng ta một chiếc xe hơi được gọi là Mase. Biết rõ rằng tất cả mọi người đều là mẹ của các bạn. Trong mọi cuộc chào hàng đều có những sự phản đối, phải không? Khách hàng phản đối. Chiếc xe hơi này không có nhiều trạm sạc điện ở miền Trung Arizona. Sau đó, người bán hàng đã quay trở lại và nói không, nhưng có rất nhiều cái đang được lắp đặt. Vì vậy, đây là sự phản đối từ khách hàng, mà là chúng ta. Majin Mango Seger, nếu một người nào đó đã là mẹ của tôi sẽ biết. Tôi sẽ biết. Thôi nào, nếu một ai đó đã dành 20, 30, 40 năm cho tôi ăn, nuôi nấng tôi, dạy tôi mọi thứ. Nhìn này, tôi không ngu ngốc. Tôi sẽ nhận ra bà. Tôi sẽ biết. Và vì tôi không nhận ra những người lạ này đã từng là mẹ của tôi, nên họ chưa từng là mẹ của tôi. Nếu họ đã từng là mẹ của tôi sẽ có cảm giác này đối với họ. Tôi sẽ cảm thấy sự kết nối. Nhưng tôi không cảm thấy sự kết nối. Vì vậy, tôi không nghĩ họ đã từng là mẹ của tôi. Sau đây sẽ đến người bán hàng Babonka Rinpoche trả lời.
Ngay cả một vị Phật cũng không có năng lực nhận thức bằng chính đôi mắt của các ngài rằng bất kỳ ai chưa từng là mẹ của các ngài. Mama về. Mẹ không là mẹ. Thậm chí một vị Phật cũng không có năng lực để nhận ra rằng bất kỳ ai chưa từng là mẹ của các ngài. Được rồi, tôi đồng ý. Các bạn không cảm thấy như họ đã từng là mẹ của các bạn. Các bạn không cảm thấy có sự kết nối với họ. Tôi hiểu. Nhưng Đức Phật thì có. Người mà nhìn thấy tất cả mọi thứ thì thấy được sự kết nối đó. Vì vậy, tôi hiểu các bạn không cảm thấy một kết nối giống như thế. Tôi hiểu, nhưng các bạn chỉ ngu ngốc và sai lầm thôi. Bởi vì Đức Phật, người nhìn thấy tất cả mọi thứ, nói rằng họ đã từng là. Vì thế, đừng nghĩ rằng các bạn sẽ. Nếu các bạn không có một kết nối cảm xúc với một ai đó, thì họ chưa bao giờ là mẹ của các bạn trong kiếp trước. Đừng suy nghĩ giống như vậy. Vẻ ngoài có thể đang lừa dối. Có những người mà là mọi người không giống như những gì họ nhìn thấy, và mọi người không giống như những gì họ cảm thấy. Và tôi thích đưa ví dụ về bức ảnh tiếp theo này. Vì vậy, ở đây các bạn thấy tôi với Venerable Jimmy và vợ tôi, Veronica. Chúng tôi đang thực hiện trả trước cho quán cà phê nhỏ bé này. Chúng tôi đang mua từ cặp vợ chồng này. Cặp vợ chồng này đã ngoài 70 tuổi. Người phụ nữ có tên là, biệt danh là con dế, bởi vì bà ấy cao cỡ này. Khi họ đi hưởng tuần trăng mật của họ 100 năm trước, người điều hành dịch vụ phòng và bữa sáng đã nói với người chồng mới, này, đừng thả con dế đó ra, đừng để con dế đó rơi ra khỏi giường của anh nha, anh sẽ mất cô ấy đấy. Và sau đó họ đã gọi quán cà phê là những con dế, theo tên người vợ. Vì vậy, bà ấy đã điều hành việc nấu ăn. Bạn có thể tiếp tục chiếu bức ảnh không? Bà ấy đã điều hành nhà bếp, và sau đó ông ấy sẽ, vào các cuối tuần, ông ấy sẽ xuất hiện và rót cà phê cho mọi người. Ông ấy chỉ nói, ông ấy sẽ xuất hiện, ông ấy rất nhút nhát. Và ông ấy nói rằng, anh có muốn uống thêm chút cà phê không? Và tôi đang nói chuyện với mọi người. Tôi đã từng đi chơi đó. Có lẽ ông ấy hơi chậm một chút, hoặc nói đại loại là vậy. Họ chỉ đưa cho ông ấy cà phê và nói, hãy hỏi mọi người họ có cần thêm cà phê không? Sau đó, tôi đã phát hiện ra ông ấy là một trong số các nhà thiên văn học hàng đầu thế giới. Ông ấy đã từng điều hành một đài quan sát Lowell, nơi họ đã phát hiện ra sao Diêm Vương. Chính ông ấy đã phát hiện ra bầu khí quyển của sao Diêm Vương, và ông ấy đang theo dõi hàng nghìn hành tinh nhỏ để chắc chắn rằng chúng không đâm vào hành tinh này. Và ông đã phát minh ra những hệ thống để theo dõi chúng. Và sau đó, tôi kiểu như là, ông ấy không phải là gã khờ này, người mà đang rót cà phê. Ông ấy là một nhà thiên văn nổi tiếng thế giới. Ông ấy là một trong những nhà thiên văn học vĩ đại còn sống ngày nay. Và bài học ở đây là gì? Chỉ vì các bạn không cảm thấy như ông ấy là một thiên tài, không có nghĩa là ông ấy không phải là một thiên tài. Chỉ vì các bạn không cảm thấy như ai đó là mẹ của các bạn, có lẽ những cảm xúc của các bạn là sai. Có lẽ ấn tượng của các bạn về người đàn ông này là sai. Và có thể ông ấy không phải như những gì các bạn nghĩ. Và các bạn càng già đi trong kiếp này. Gelsi có thể nói với các bạn được chứ? Các bạn sẽ càng biết rõ rằng các bạn gặp gỡ nhiều người và các bạn hoàn toàn nhầm về họ bấy nhiêu. Nhìn này, ngay cả người mẹ các bạn đã có trong kiếp này, chúng ta không biết bà sẽ là gì trong kiếp tiếp theo của bà. Bà có thể là một con chó, chúng ta không biết được. Bà có thể là con chó cưng của các bạn. Chó cưng của các bạn có thể là mẹ của các bạn, người mà đã chết sớm hơn trong cuộc đời của các bạn. Chúng ta không biết được. Có lẽ các bạn không hiểu, có lẽ các bạn chỉ không biết. Và bạn phải đọc, Tim, bạn phải đọc Ngoneba đi chung với nhau, Ngoneba. Và Ngoneba có nghĩa là một điều thật sự, một điều xác thực. Nó là một thành ngữ. Ngoneba có nghĩa là một điều thật sự. Vì vậy, thậm chí có trường hợp mọi người bị chia cắt với mẹ của họ.
và họ thậm chí còn không nhận ra mẹ của họ khi gặp nhau. Giống như người này, tôi gần đây đã nghe nói về một người phụ nữ, người mà đã từ bỏ con gái của cô ấy để cho làm con nuôi, hoặc cho con trai của cô ấy làm con nuôi, khi con trai của cô ấy được sinh ra. Và sau đó họ gặp nhau, và họ đã từng đi chơi cùng nhau, và họ đã không biết rằng họ là mẹ và con trai. Họ chỉ đã không biết. Sau đó đột nhiên họ đã phát hiện ra, họ thì, ôi trời ơi, vì vậy, điều đó xảy ra. Nếu mẹ của các bạn đã chết trong đời này, bà có thể được sinh ra như một con chó, như con chó của các bạn, và các bạn sẽ không biết, và các bạn sẽ không có cảm giác đó. Thậm chí có những người bị chia cách với mẹ của họ trong kiếp sống này, sau đó gặp lại mẹ của mình và họ không nhận ra bà ấy. Vì vậy, đừng nghĩ rằng các bạn phải nhận ra bà. Hãy nghĩ về câu chuyện của nữ tu được gọi là Upalavana, mà có nghĩa là màu của hoa sen xanh. Hoa sen xanh đáng yêu. Và có một nữ tu theo tên này. Hãy nghĩ về câu chuyện này. Đó là một đoạn thơ. Và nó là một phần của bài thơ dài hơn một bản kinh. Một phần ở đây nói, chàng trai này đang ăn thịt cha của anh ấy, và đánh vào đầu mẹ của anh ấy, và tát vào đầu mẹ của anh ấy. Choke có nghĩa là, cách viết khác, nó có nghĩa là cái tát. Các bạn biết câu chuyện này đúng chứ? Đó là một gia đình đã sống bên cạnh một cái ao. Người cha đã từng bắt cá ở đó mọi lúc. Ông ấy đã từng ăn cá. Sau đó, và người mẹ thì rất dính mắc với ngôi nhà. Sau đó, cả hai đều chết. Họ đã có những đứa con và họ đã chết. Họ đã có một người con trai và họ đã chết. Sau đó, người cha đã bị tái sinh thành một con cá trong hồ phía sau ngôi nhà. Chúng tôi có câu chuyện này trong Lam Rim. Chúng tôi đã kể cho các bạn toàn bộ câu chuyện. Người mẹ đã chết và đã bị sinh ra như là một con chó của người con. Và con chó thì rất dính mắc vào ngôi nhà và thường gầm gừ với bất kỳ ai đi vào ngôi nhà. Bởi vì trong kiếp trước, con chó đã là người mẹ, người mà bị dính mắc với ngôi nhà. Và sau đó, người con kết hôn. Anh ấy có con chó. Anh ấy vẫn câu cá ở phía sau, cái hồ phía sau nhà, cái ao phía sau nhà. Anh ấy đôi khi bắt được cha của mình và ăn ông ấy cho bữa tối. Sau đó, người cha chết một lần nữa. Sau đó, người cha bị sinh ra trong cái ao đó một lần nữa. Tiếp đó, người con trai bắt một con cá khác, và đó là người cha một lần nữa. Tiếp đó, anh ấy ăn con cá đó. Bây giờ, trên tất cả những điều đó, có một anh chàng bị thu hút bởi vợ của anh ấy và ngoại tình với vợ của anh ấy. Và anh ấy đi và giết anh chàng này, bởi vì anh chàng này đã bị hấp dẫn bởi các cơ quan sinh dục của vợ anh ấy. Anh chàng này được sinh ra trong tử cung của người vợ và anh chàng này trở thành con trai của họ. Vì vậy, về cơ bản, anh ấy đang ăn cha của mình khi anh ấy ăn tối. Con chó đang cố gắng lấy con cá ra khỏi đĩa, và anh ấy đang đánh con chó, đang đập vào đầu con chó, mà là mẹ của anh ấy. Và anh ấy đang ăn thịt cha của mình, và anh ấy đang ôm anh chàng mà đã ngoại tình với vợ của mình vào lòng, người mà là con trai của anh ấy. Tiếp đó, có phải Ngài Mục Kiền Liên đi xin ít thức ăn thừa cho cái bình bát của Ngài không? Và anh chàng đó nói, hãy biến khỏi đây đi. Sau đó, một vị tu sĩ khác đến và nói, ngươi không biết Ngài Mục Kiền Liên là ai à? Ngài ấy có thể đi đến 1000 hành tinh cho bữa tối. Ngài ấy không cần thức ăn của ngươi. Ngài ấy đang cố gắng giúp ngươi. Và nhân tiện, và rồi vị tu sĩ đó kể cho anh ấy câu chuyện về những gì đang xảy ra trong nhà của anh ấy. Vì vậy, chúng ta không phải lúc nào cũng nhận ra những người xung quanh chúng ta đã từng là ai trong quá khứ. Có đủ dạng người trong cuộc sống của chúng ta. Những người mà có thể là những người mà chúng ta đã biết trước đây. Tôi đã gặp những người mà tôi đã nghĩ là mẹ của tôi, và những điều giống như thế. Chúng ta không biết, chúng ta thật sự không biết được. Được rồi. Bây giờ câu chuyện về nữ tu tên Upala đang thu hút đối với tôi, bởi vì chúng tôi có một nữ tu tên Upala, người mà chúng tôi rất yêu quý. Và như tôi đã nói, tôi không biết câu chuyện. Tôi đã đi và tìm thấy câu chuyện cho các bạn. Đó là công việc của tôi, và tôi thích công việc đó. Tôi đã đi và tìm thấy câu chuyện về hoa sen xanh Upala, và đây là một bức tranh hoa sen xanh dành cho bạn.
chỉ để ý có được tâm trạng. Cô ấy được gọi là Upalavana. Tôi đã tìm thấy câu chuyện này trong một bản kinh được gọi là Do Giang Plung. Hãy nói. Tôi thích cái tên của bản kinh này bởi vì nó có nghĩa là kinh của người khôn ngoan và kẻ xuẩn ngốc. Bản kinh này được gọi là những người khôn ngoan và những kẻ xuẩn ngốc. Đó là một cái tên thật hay. Ý tôi là nó sẽ tạo ra một cái tên hay cho bất kỳ cuốn sách nào. Vì vậy, tôi đọc câu chuyện này. Nó vô cùng cổ xưa. Rõ ràng bản kinh thì cũ, rất cũ và nó rất khó đọc. Một vài lần tôi đã dừng lại và tôi đã nói, nó quá nhiều, tôi không có thời gian để cố gắng tìm hiểu ra câu chuyện, nhưng tôi đã làm việc đó và tôi muốn dạy nó cho các bạn. Nó đáng giá, vì vậy chúng ta hãy bắt đầu. Nhân tiện, câu chuyện của cô ấy đã được tóm tắt một cách ngắn gọn trong Lam Rim trước đây, nhưng tôi đang kể cho bạn toàn bộ câu chuyện. Vì vậy, chúng ta hãy bắt đầu nào. Chi, bạn đã có Chi chưa? Chi Dene. Tôi xin lỗi, hãy bắt đầu bên dưới điều đó. Dene. Và sau đó 4 đoạn dưới. Dene Kelon. Tim, bỏ qua 4 dòng dưới, bỏ qua 4 đoạn dưới. Đúng, Dene, 347. Tốt lắm, được rồi. Vì vậy, câu chuyện này bắt đầu với một nhóm nữ tu đạo Phật, những người tiếp cận một nữ tu cao cấp. Các nữ tu khác này đã đi đến nơi hoa sen xanh. Một nữ tu có tên Hoa Sen Xanh đang ngồi. Họ đã đảnh lễ hoa sen xanh và sau đó họ tỏ lòng tôn trọng với cô ấy một cách đúng đắn, Chochindu, và họ nói, chúng con có một vài điều hỏi người. Đoạn tiếp theo. Chúng con đã thử một cuộc sống gia đình và họ đã lừa dối chúng con. Lu có nghĩa là đã lừa dối chúng con. Chúng con đã cố gắng làm việc của người vợ và nó không hiệu quả. Vì vậy, chúng con đã xuất gia. Nhưng chúng con vẫn có những sự thu hút với cuộc sống gia đình, với tình dục, với những điều tương tự như thế, với quần áo đẹp. Chúng con vẫn là non mòn, nhưng bởi những ý tưởng đó, bởi những suy nghĩ đó. Vì vậy, đây là một động từ cổ xưa, đó là klesha. Chúng con vẫn đang bị quấy rầy. Hãy ghi nhớ định nghĩa của phiền não tinh thần được chứ. Chúng con vẫn đang bị quấy rầy bởi những suy nghĩ của sự ham muốn về nhà cửa, chồng, quần áo. Thapa Minu. Chúng con đã không thể vượt qua điều đó. Chúng con đã không thể mô sa từ điều đó. Nếu sư cô yêu thương chúng con, Chojepa, kính ngữ, nếu sư cô yêu thương chúng con, hãy dạy cho chúng con pháp thiên liêng để giúp chúng con khắc phục tình trạng của sự dính mắc này đối với cuộc sống gia đình cũ của chúng con. Sau đó, các bạn muốn gọi nó là gì nhỉ? Indigo Lotus. Thật tuyệt. Indigo trả lời họ. Các bạn muốn tôi nói với các bạn về những tình huống trong quá khứ, hoặc những tình huống đã xảy ra, sẽ xảy ra trong tương lai, hoặc một điều gì đó mà đang xảy ra ngày nay. Bối cảnh là gì? Các bạn có muốn một câu chuyện từ ngày xưa không? Các bạn có muốn một câu chuyện từ tương lai không? Nhân tiện, tại thời điểm này cô ấy đã là một vị A-la-hán và có một câu chuyện hay về việc trở thành một vị A-la-hán của cô ấy. Vì vậy, cô ấy là một vị A-la-hán và cô ấy kiểu như, các bạn muốn tôi nói về tương lai không? Các bạn muốn tôi giải thích về quá khứ không? Điều nào các bạn muốn? Tôi đồng ý dạy các bạn, nhưng hãy nói cho tôi các bạn đang nói về những khoảng thời gian nào. Reshishok có nghĩa là chúng ta hãy quên đi quá khứ và tương lai trong ngày hôm nay. Chỉ cần cho chúng con một điều gì đó đang xảy ra bây giờ, cho chúng con một điều gì đó mà đang xảy ra bây giờ mà có thể giúp chúng con vượt qua sự dính mắc của chúng con với những người chồng và gia đình,
mà chúng con đã từng có. Và chúng con thỉnh cầu sư cô hãy giải tỏa những hoài nghi của chúng con, hãy giải phóng cho chúng con khỏi những hoài nghi của chúng con. Cô ấy đã trả lời, sự dính mắc vào thế tục, sự dính mắc vào cuộc sống gia đình thì giống như là một đám cháy lớn, một trận cháy rừng lớn. Nó có thể đốt cháy tất cả các ngọn núi và các thung lũng. Nó cũng giống như một dòng họ, theo ý nghĩa là theo cấp số nhân. Một người sinh ra một đứa bé, người đó có 2 đứa bé, những đứa trẻ này có 4 đứa bé, và ham muốn có xu hướng tự nhân lên. Đây là từ cho Sejtim trong Ayatana, trong A Tỳ Đạt Ma vi diệu Pháp. Chúng tôi gọi nó là cánh cửa của giác quan, nhưng nó thật sự có nghĩa là cánh cửa theo cấp số nhân của giác quan. Một sự nhận thức của một đối tượng có thể dẫn đến 1000 suy nghĩ. Do sự dính mắc của họ đối với mọi thứ mà mọi người làm tổn thương lẫn nhau, Nobaje, họ gây thiệt hại cho nhau. Nếu điều đó tiếp diễn trong bất kỳ khoảng thời gian nào, thì chúng ta rơi vào 3 cõi thấp hơn. Nó gần như không thể giải thoát chính mình một khi chúng ta đang ở những cõi giới thấp hơn. Định nghĩa của việc có một ngôi nhà và một người chồng và tất cả những điều này gần giống như các bạn đang cố gắng để thực hành sự dính mắc và nỗi sợ hãi của sự không dính mắc, sự sợ hãi của việc mất đi mọi thứ bằng việc rời khỏi cuộc sống gia đình. Các bạn là một bài nghiên cứu trong sự dính mắc và những nỗi sợ hãi của việc mất đi những gì bạn có. Nó là một dòng chảy liên tục của sự tái sinh, già đi, bệnh tật, cái chết và những sự bất công của chính phủ. Cô ấy nói, tôi không biết tại sao cô ấy đã ném điều đó vào đó. Điều đó có thể là gần đến ngày đóng thuế hay gì đó. Những sự bất công trong chính phủ, tôi không biết nữa. Tôi không biết, có lẽ có một bản kinh khác về điều đó. Sau khi các bạn chết, thì sự dính mắc đối với ngôi nhà của các bạn, có những ảnh hưởng khác lên các bạn. Những ảnh hưởng sẽ tiếp tục sau khi các bạn chết đi. Ngài ấy nói, thậm chí nếu các bạn vừa rơi xuống địa ngục được gọi là hồi sinh, nó là một sự liên quan đến một địa ngục được gọi là hồi sinh, hoặc là những sự dính mắc đó sẽ tự chúng hồi sinh. Chúng sẽ quay trở lại với các bạn. Một trong 2 cách. Chúng sẽ tiếp tục. Những hậu quả của sự ham muốn trong kiếp sống này tiếp tục vào trong kiếp sống tương lai. Chúng tra tấn tâm trí của các bạn. Nói một cách ngắn gọn, việc rời bỏ cuộc sống gia đình đối với một người phụ nữ thì cũng giống như một nhà tù. Đó là lời cuối cùng của cô ấy về điều này. Hôm nay, tôi muốn dừng lại ở đó. Tim và tôi đã đồng ý rằng sẽ rất tuyệt để đôi khi cho các bạn nghỉ giải lao, một lớp học ngắn hơn. Vì vậy, chúng ta sẽ dừng buổi học đó ở đó và chúng ta sẽ tiếp tục với câu chuyện về hoa sen xanh. Nữ tu này có tên là Hoa Sen Xanh. Nó là một câu chuyện mà các bạn sẽ không bao giờ quên. Và đó là ý tưởng của việc đưa một câu chuyện vào Lam Rim. Hẹn gặp các bạn trong lớp học tiếp theo.